Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi khởi động nhẹ nhàng bằng cách bón hành cho đám cao thủ từ vây bắt mình, A Lương nhà ta vừa aura farming, vừa căn dặn đám thiếu niên thiếu nữ trước khi đi giao lưu võ thuật với Đại Ly. Quả là vừa ngầu vừa xúc động đúng không các bạn? Vậy thì bây giờ, hãy cùng xem trong tập 6 này sẽ có những chuyện gì xảy ra nào. Tốt nhất, hãy nên bắt đầu nói từ phía Đại Ly trước, vì A Lương đã quá mạnh rồi. Nếu muốn thì có khi chỉ cần một đao là đủ chém nát Bạch Ngọc Kinh mà A Lương không cần nhấc chân đi ra khỏi Hồng Trúc Trấn đấy chứ. Ngay tại khoảnh khắc A Lương tháo bỏ chiếc nón lá che giấu tu vi, một người một đao với khí thế ngút trời tiến về phía kinh thành Đại Ly, thì ở tại kinh thành, thái tử Tống Tập Tân bây giờ được gọi là Tống Mục đang chủ trì đại trận. Mới có một thời gian không gặp mà nhìn thiếu niên này đã có vẻ như trở nên lợi hại rất nhiều đúng không? Cảm thấy thời khắc khổ tận cam lai sau bao năm chịu khổ đã đến, Tống Mục dõng dạc tuyên bố: "Ta, Tống Mục, phụng lệnh Hoàng đế Đại Ly, ra lệnh cho 12 vị chính thần trấn giữ khí vận Sơn Hà, lĩnh kiếm nghênh địch." Lời vừa dứt thì 12 đạo lưu quang từ 12 lầu của Bạch Ngọc Kinh bắn ra, chia làm 4 hướng, chúng từ nhỏ hóa lớn, rơi vào trong tay các pháp tướng hùng vĩ của 12 vị chính thần. Sau đó là tiếng hưởng ứng giống như thiên lôi của 12 vị chính thần vang lên. Chúng thần lĩnh mệnh, tuyệt đối không để kẻ này xông vào kinh thành. Có thể nói, Tống Mục bây giờ đang cảm thấy bản thân vô cùng mạnh mẽ, cực kỳ uy nghiêm, thiếu niên này rất thỏa mãn, chỉ cảm thấy bao nhiêu đau khổ phải chịu trong thời gian qua để đổi lấy giây phút này là hoàn toàn xứng đáng. Bởi vì ngay từ khi mới nhận lại thân phận thái tử và quay về kinh thành, Tống Mục đã được chỉ định là người sẽ kế thừa ngôi vị hoàng đế. Nhưng việc thái tử trở thành người điều khiển Bạch Ngọc Kinh thì theo kế hoạch của Tống Chính Thuần thì chưa phải là ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, dưới danh nghĩa là đền bù cho con trai, sau nhiều năm chịu khổ, Dương Nam Châm đã đẩy nhanh chuyện tiếp nhận Bạch Ngọc Kinh cho người con trai thất lạc đã lâu này. Thế là việc phải trở thành người chấp trưởng 12 thanh phi kiếm trong Bạch Ngọc Kinh đã khiến cho Tống Tập Tân phải trải qua quá trình tu luyện và thử thách vô cùng đau khổ. Chính vì thế, bây giờ thời khắc khổ tận cam lai của Tống Mục đã đến, còn gì sung sướng hơn việc lần đầu tiên ra tay đối địch lại là sự kiện tầm cỡ quốc gia, thậm chí là tầm cỡ châu lục, dù sao cũng là đối địch với cường giả có thể đã đạt tới thiên nhân cảnh cơ mà. Còn về phần 12 vị chính thần kia, mệnh lệnh triều đình khi đến tay họ, nội dung truyền đạt lại là nắm trong tay trọng khí quốc gia, thoải mái sử dụng quốc thế, dùng toàn lực chặn đánh một tu sĩ Nguyên Anh cảnh, nghi ngờ là Ngọc Phước cảnh. Thế nên, mấy tên này mới mạnh miệng như vậy. Nên biết rằng, trong số 12 tôn chính thần đó, cảnh giới tối đa sẽ không có một ai vượt quá Nguyên Anh cảnh. Quay trở lại khu vực Bạch Ngọc Kinh, chịu trách nhiệm bảo vệ trực tiếp bên dưới là Đại Ly Nguyên Soái, Tống Trường Kính, Vọng Phu 10 cảnh, còn người quản lý hộ quốc đại trận là quốc sư Thôi Sàm. Vậy là việc bày binh bố trận đã xong, bây giờ đến phần diễn biến chính trong tập 6 này. A Lương sau khi không phải tự áp chế sức mạnh thì đã dùng tốc độ giống như lôi bạo bay về phía kinh thành Đại Ly. Kẻ cản đường đầu tiên mà hắn gặp là nam nhạc chính thần, cầm theo phi kiếm tên là Hương Hỏa. Sau lời cảnh báo của A Lương, ta chỉ đến tìm Đại Ly Hoàng đế, những kẻ khác biết điều thì mau chóng qua một bên. Thì nam nhạc chính thần coi đó là sắc sược, vì thế cũng trở thành kẻ ra tay trước. Sau đó thì cũng vinh dự trở thành vị chính thần đầu tiên hết đất diễn trong hoạt hình Kiếm Lai 2. Ngay sau đó, cứ một khoảng thời gian ngắn thì lại có thêm một vị chính thần tiếp bước người đi trước, đó chính là ra nhận tiền cát xê rồi về nhà đắp chăn đi ngủ. Tổng cộng là 6 tôn chính thần đã vỡ nát kim thâm trong lần va chạm này. Cùng thời điểm đó, tại nơi mà đám người hoàng đế đang đứng, người mà Tống Chính Thuần gọi là Lục Tiên Sinh đang dùng vọng khí thuật để quan sát cuộc chiến. Nói thêm một chút, vọng khí thuật này không chỉ đơn thuần là pháp thuật dùng để nhìn xa đâu, đây vốn là thần thông thường có của các thần linh, con người cũng có thể học được, nhưng yêu cầu về thiên phú cũng rất cao. Lại thêm một nguyên nhân nữa khiến những tu sĩ có thể dùng vọng khí thuật có địa vị cao là bởi vì cách tu luyện thuật này cực kỳ bảo mật. Số gia tộc nắm được cách tu luyện vọng khí thuật chỉ đếm trên đầu ngón tay, còn về phần tác dụng chính của thuật pháp này là gì thì mình sẽ nói đến trong những video sau. Quay lại với diễn biến chính, Lục Tiên Sinh càng quan sát lại càng kinh hãi, bởi vì A Lương càng đến gần kinh thành thì cảnh giới lại càng tăng lên nhanh chóng. Trong khi làm thịt đến tôn chính thần thứ 6 thì cảnh giới đã là phi thăng cảnh rồi. Điều này khiến cho Lục Tiên Sinh phải lắc đầu ngao ngán, chỉ có thể thốt ra một câu: sợ ngươi rồi. Sau đó thì ra lệnh cho đám chính thần còn lại nhường đường, còn đám chính thần thì đúng là như được đại xá, nhanh chóng dạt sang hai bên, nhường ra một con đường thông hướng kinh thành. A Lương thì vẫn chưa đã tay, vốn còn định tiếp tục xuất ra thêm mấy đao nữa, nhưng nghĩ đến có việc quan trọng trước mắt nên mới tha cho những kẻ còn lại một kiếp. Con đường thông hướng kinh thành đã rộng mở, ngay cả hộ quốc đại trận đang bảo vệ kinh thành cũng không biết vì nguyên nhân gì cũng đã được giải trừ. A Lương nhanh chóng lao về phía Bạch Ngọc Kinh. Đến nơi, A Lương thay đổi thanh trúc đao đã tàn tạ thành thanh hẹp đao tường phù mượn của Lý Bảo Bình, hắn quát lớn: "Năm đứa đang ở trên lầu kia, ai là Hoàng đế Đại Ly, mau lăn xuống đây dập đầu nhận sai, ta đếm đến 10. Miệng thì nói vậy, nhưng A Lương chơi xấu, đếm nhảy cóc xuống đến 1 rồi vung đao chém luôn vào Bạch Ngọc Kinh. Thấy vậy, Tống Trường Kính vì muốn bảo vệ Hoàng huynh còn đang ở phía sau nên đã chủ động chặn đường A Lương, vốn là chuẩn bị đại chiến 300 hiệp.
Nào ngờ chỉ cần A Lương xuất ra một kiếm thôi mà đã đánh cho vị võ phu 10 cảnh này suýt thì đang xuất. Nếu không phải do A Lương cảm thấy khí phách và võ đạo của Tống Trường Kính đáng khen thì chỉ cần bonus thêm một đao nữa thì có chờ mới cứu nổi vị đại nguyên soái này. Đến cuối cùng, may mắn là có Loan Trường Dã đến ứng cứu kịp thời mới giữ lại được cái mạng nhỏ cho Tống Trường Kính. Loan Trường Dã vừa xuất hiện đã khuyên A Lương nên dừng tay, đừng phá hủy Bạch Ngọc Kinh, đồng thời còn đem Tề Tịnh Xuân ra làm cái cớ. Đúng là cáo già thình tinh, lão ta vừa mở miệng đã bắt đầu bốc phét về việc đã được Tề Tịnh Xuân tư vấn cho việc xây dựng Bạch Ngọc Kinh. A Lương thừa biết là lão này ăn nói lung tung nhưng vẫn thù đao lại, dù sao thì mục tiêu của A Lương đến đây không phải là để núa sát đám người này. Bởi vì mục đích chính của hắn đó là muốn xem nơi mà Tề Tịnh Xuân đã tốn rất nhiều tâm huyết này có xứng đáng với những tâm huyết đó không. Dù sao thì biểu hiện của Đại Ly khi mà Tề Tịnh Xuân bị rơi vào tử cục kia cũng quá khó nhìn, hoàn toàn xứng đáng với hai chữ vô ơn. Chỉ cần A Lương muốn, hắn hoàn toàn có thể xử đẹp Tống Trường Kính, sang phẳng Bạch Ngọc Kinh và thu hồi toàn bộ tâm sức mà Tề Tịnh Xuân đã dành cho Đại Ly. Nhưng mà rốt cuộc hắn cũng không làm như vậy. Sau khi A Lương thu đao vào bao, hoàng đế Tống Chính Thuần mới bước ra. Thấy Tống Chính Thuần xuất hiện, A Lương lại rút đao ra kề ngay cổ ông ta. Ngay khi Tống Chính Thuần chuẩn bị thản nhiên đón nhận lưỡi hái tử thần, thì quốc sư Thôi Sàm bất ngờ hiện thân. Lão khuyên A Lương tha mạng cho hoàng đế, bởi lẽ tâm huyết nửa đời sau của Tề Tịnh Xuân đều là cả vào vương triều Đại Ly hiện tại. Ông hy vọng Đại Ly có thể đi ra một con đường khác biệt, nên mới chọn chúng những đứa trẻ ở huyện Long Thuyền. Nghe những lời của Thôi Sàm, A Lương cuối cùng cũng chậm rãi hạ đao, tha cho Tống Chính Thuần một mạng. Thế nhưng trong quá trình vấn kiếm lần này, do tiết lộ thực lực thật sự, A Lương đã khiến một số đại nhân vật trên trời đóng mắt. Vậy là A Lương giao lại thanh đao cho Tống Trường Kính, dặn dò phải trả lại cho Lý Bảo Bình, rồi vươn vai ngẩng đầu cười hỏi: "Chư vị tiên sinh, là Phật pháp sâu xa hay đạo pháp cao siêu đây? Vậy thì cứ để A Lương ta đánh với các người một trận rồi hãy nói." Ngay sau đó, A Lương bộc phát tu vi đỉnh cao 13 cảnh, giống như một cột sáng rực rỡ từ nhân gian vọt thẳng lên trời, mạnh mẽ phá vỡ vòng trời thiên mục của Hạo Nhiên Thiên Hạ, bay lên tận cùng thiên ngoại để cùng vị chân vô địch kia triển khai một trận đại chiến thống khoái. Trước khi rời khỏi Hạo Nhiên Thiên Hạ, A Lương còn đánh gãy Trường Sinh Kiều của Hoàng đế Đại Ly, khiến Tống Chính Thuần hoàn toàn mất đi tư cách tu đạo, đồng thời chuyển toàn bộ 6 thanh phi kiếm còn lại của Bạch Ngọc Kinh cho các kiếm tu ở kiếm ký Trường Thành. Tiếp theo đó, Trần Bình An cùng Lý Bảo Bình và những người khác sẽ chính thức mở ra phó bản Nữ Quỷ Áo Cưới và chạm trán những nhân vật huyền thoại khác. Nhớ ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ các bạn nhé!